Rồi chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn cách phân biệt giữa chiếc Hyundai Kona phiên bản 2.0 đặc biệt và chiếc Hyundai Kona Turbo. Thì tổng thể hai chiếc xe này nếu mà các bạn chạy ngoài đường á thì chắc chắn rằng các bạn sẽ khó phân biệt được là chiếc nào là Turbo và chiếc nào là 2.0 đặc biệt đâu. Nó sẽ khác nhau một vài chi tiết nhỏ thôi, nhưng giá thành hai chiếc xe nó lại lệch nhau các bạn nha. Rồi, bây giờ Khanh sẽ giới thiệu lại cho các bạn. Đứng kế bên phải Khanh đây là cái chiếc Hyundai Kona 1.6 Turbo. Và đứng bên trái Khanh đây là chiếc Hyundai Kona 2.0 phiên bản đặc biệt. Thì Khanh cũng chia sẻ một thông tin là chiếc 1.6 Turbo này là cái chiếc xe mà cũ đã qua sử dụng. Bên Khanh đang rao bán với giá là 695 triệu, đi được 28.000 cây số. Còn về độ mới của chiếc xe thì Khanh sẽ làm một cái video clip chia sẻ rõ hơn về độ mới. Còn về việc mà bao đâm đụng, ngập nước vân vân thì bên Khanh có thể kiểm tra cho các bạn. Xe năm sản xuất 2019 nha các bạn, và đi được 28.000 km. Rồi biển số là biển số tỉnh. Rồi bây giờ trở lại câu chuyện của Khanh với các bạn là hai chiếc xe này khác nhau những điểm gì và chi phí ra biển số nếu mà các bạn mua một chiếc xe mới như thế nào thì bên Khanh sẽ chia sẻ hết rõ trong cái video clip cho các bạn. Đầu tiên là về phần đèn. Thì Khanh nghĩ là cái phần đèn nếu mà các bạn nhìn vào thì rất là khó phân biệt được đâu là cái chiếc đặc biệt, đâu là chiếc Turbo. Khanh sẽ chia sẻ cho các bạn một số điểm nhỏ. Điểm nhỏ có nghĩa là cái viền chrome. Đây có một cái viền chrome nhẹ, có một cái viền chrome nhẹ. Và bên đây thì lại không có một cái viền chrome. Đó, nó chỉ có một cái điểm nhỏ này thôi các bạn. Và cũng muốn chia sẻ với các bạn rằng cái chiếc này thì nó sẽ có cảm biến góc ở phía trước cho các bạn. Chiếc Turbo nè, nó sẽ có cảm biến góc cho các bạn. Nhưng cái phiên bản là đặc biệt thì lại không có cảm biến góc. Thì cái việc mà thiếu đi cái viền chrome chỗ này và cái cảm biến góc, các bạn có thể nâng cấp lên bất kỳ lúc nào, rất là dễ. Rất là dễ luôn các bạn nha. Các bạn đừng có lo lắng về việc là chúng ta thiếu đi một số điểm nhỏ. Cái này gần như không quan trọng. Nhưng mà về nhà sản xuất họ đưa ra thì nó sẽ có một số khác biệt để tạo điểm nhấn thôi. Còn các bạn mua cái phiên bản 2.0 mà các bạn muốn lên cảm biến góc, muốn có một cái viền chrome đây vẫn có thể làm được nha. Về phần đèn thì tất cả đều là đèn bi led. Bi led có nghĩa là cốt và pha chung một cái gương cầu. Cốt và pha nó gọi là bi led. Và cả hai bên nó đều là bi led hết các bạn. Đèn daylight đều có. Đây các bạn xem nha. Rồi tiến đến bên hông thì cái điểm nhận biết của bên hông rất là khó phân biệt được. Đầu tiên đó là bộ mâm. Thì bộ mâm của cả hai xe đều là chung một kiểu và chung một kích thước, không có sự khác biệt. Và đều có cảm biến áp suất lớp, trên cái vòi xe. Cả hai đều có cảm biến áp suất lớp hết. Cảm biến áp suất lớp thì nó sẽ khác với cảnh báo áp suất lớp nha các bạn. Cảm biến áp suất lớp sẽ cho các bạn biết thông tin là cái lớp của mình là đang có bao nhiêu áp suất hơi trong cái bánh xe. Còn cảnh báo áp suất lớp thì khi nào mà nó xẹp thì nó mới báo là nó xẹp. Còn lúc đó mà hơi nó còn khoảng 1 kg thì nó cũng không báo luôn các bạn. Các bạn phân biệt giúp dùm Khanh. Về phần gương hậu, đứng kế bên đây là cái phần gương hậu của xe. Thì cả hai đều có là đèn trên gương nè, gập điện, chỉnh điện. Và khi đi ra ngoài các bạn bấm lóc cửa lại, cả hai gương nó đều xếp lại như nhau. Các bạn đừng có lo lắng về cái gương của chúng ta có sự khác biệt nha. Giống nhau hoàn toàn. Một điểm phân biệt cho các bạn đó là cái chiếc cửa sổ trời. Đây là cái chiếc xe của mình có cửa sổ trời cho bản Turbo. Nhưng cái phiên bản 2.0 lại không có cửa sổ trời. Đây. Thì câu chuyện đặt ra là nếu bạn là một cái người sử dụng chiếc xe mà không thích cửa sổ trời, không thích bởi vì là nó cảm thấy nó không cần thiết cho cái nhu cầu mình sử dụng, không thích bởi vì nó làm tăng thêm cái chi phí mà chúng ta không bao giờ dùng đến, thì các bạn sẽ chọn cái phiên bản 2.0. Còn nếu mà bạn nào thích cái cửa sổ trời thì bạn có thể hoàn toàn chọn cái phiên bản 1.6 Turbo. Bởi vì cửa sổ trời thì các bạn sẽ không bao giờ nâng cấp lên được đâu. Rồi đi đến kế tiếp đó là cái phần tay nắm cửa. Thì cả hai xe, em đi đến xíu. Cả hai xe cái tay nắm cửa đều được trang bị là nút bấm trên tay nắm.
cho cả bên tài và bên phụ. Đều có nút bấm trên tay nắm. Đây, đều có nút bấm trên tay nắm và sơn cùng màu với thân xe. Cả hai xe đều có cái giá nóc luôn các bạn. Đây là cái giá nóc nè, có trang bị sẵn. Giá nóc có trang bị sẵn. Giá nóc có trang bị sẵn. Nhưng cả hai xe đều có một cái đuôi chuột như nhau. Đuôi chuột như nhau. Nếu mà các bạn cảm thấy cái này nó phiền phức thì các bạn có thể về các bạn đổi lại là mình dạng anten vây cá. Chi phí nó đổi rất là rẻ các bạn. Các bạn cũng đừng lo lắng nha. Rồi bây giờ mời các bạn ra phía sau ạ. Đây, ra phía sau thì chúng ta sẽ xem coi phần đuôi hai anh Kona này nó khác nhau cái gì ạ. Thì Khanh nghĩ là cái phần đuôi á, là rất là khó phân biệt được. Bởi vì cái phần đuôi hoàn toàn giống nhau. Nếu mà các bạn gỡ đi 1.6 turbo chỗ này thì chắc chắn rằng các bạn không phân biệt được là phiên bản nào luôn. Nhưng Khanh chia sẻ đó là cũng là một cái viền chrome nhẹ, một viền chrome nhẹ chạy qua. Thì ở đây nó lại không có cái viền chrome thôi. Đây, không có cái viền chrome. Còn lại là đèn là kiểu đèn led là giống nhau. Đèn phần phía dưới cũng giống nhau luôn các bạn. Phần đèn đuôi cá cũng giống nhau luôn. Về tiêu hao nhiên liệu. Tiêu hao nhiên liệu thì đối với cái xe mà turbo á, thì nhà sản xuất họ cung cấp ra là các bạn đi đường trường thì nó khoảng 5,5 lít. Các bạn đi đường thành phố thì nó khoảng 9 lít. Thì thực tế thì nó cũng chạy khoảng đó. Nó hơn nhau khoảng nửa lít 100 cây. Còn đối với cái xe 2.0 thì đi đường trường thì nó 5,7 lít. Còn đi đường thành phố thì nó là 8.6. Thực tế thì nó sẽ hơn nhau khoảng nửa lít 100 cây. Cái sự khác nhau này là do công suất máy các bạn. Đối với cái máy turbo, các bạn đi trong thành phố thì thường đi tốc độ thấp. Thì lúc đó cái máy nó vẫn là cái máy 1.6. Thực chất nó là máy 1.6. Các bạn không đi quá 40 cây số trên giờ, nó là máy 1.6. Thành ra là nó sẽ tải gọi là nặng hơn. Nó chịu tải nhiều hơn so với cái máy 2.0, nó khỏe hơn. Khi các bạn chạy ở ngoài đường trường thì cái máy 1.6 nó phát huy công suất, nó tăng công suất lên thì nó sẽ lại khỏe hơn cái máy 2.0. Dẫn đến là các bạn sẽ thấy được cái phần tiêu hao nhiên liệu nó khác nhau. Với lại cái máy 1.6 turbo này là hộp số nó là 7 cấp. Nhưng cái máy 2.0 chỉ có hộp số 6 cấp thôi. Thành ra là 1.6 turbo các bạn đi đường trường nó sẽ lợi hơn rất là nhiều. Còn 2.0 các bạn đi đường thành phố nó sẽ lợi hơn rất là nhiều. Nhưng thực chất là về tiêu hao nhiên liệu chia ra thì nó chỉ lệch nhau có nửa lít 100 cây thôi. Thành ra là các bạn thích về công suất chọn turbo giúp dùm Khanh. Các bạn là một người điềm tĩnh, từ từ, vừa phải thì chúng ta sẽ chọn bản 2.0. Nó sẽ hợp lý hơn rất là nhiều. Về phần an toàn thì nó sẽ có camera rear và cảm biến rear. Đây, cảm biến rear có, cảm biến rear có, camera rear có. Camera của xe từ i10 cho đến Santa Fe đều được trang bị là chiếc camera rear xoay theo góc lái. Có nghĩa là các bạn đánh lái qua trái, xoay qua trái. Các bạn đánh lái qua phải, xoay qua phải. Chúng ta sẽ có những cái tiện ích mỗi thứ một chút, mỗi thứ một chút. Cái camera này sẽ giúp cho các bạn đánh lái và biết được định hướng của cái phần đuôi bánh xe của mình sẽ đi về đâu. Một cái nữa là các bạn sẽ không bao giờ bị quên cái phần tay lái. Khi mà các bạn đánh lái qua trái, cái tay lái của các bạn nó sẽ được xoay qua trái. Và chúng ta sẽ trở lại khi mà chúng ta muốn thẳng. Để các bạn sẽ không bao giờ bị quên khi xuống xe mà nhìn bánh xe xéo mèo. Bây giờ Khanh sẽ mở cái cốp lên để cho các bạn xem nha. Về phần cốp xe thì cả hai bên nó đều giống nhau các bạn. Đây, cốp xe cả hai bên giống nhau. Cái chiếc phần cốp này là cũng tương đối rộng. Các bạn có thể để được vài cái vali ở đây. Đây là bánh xe dự phòng nằm phía dưới. Cả hai bản giống nhau luôn. Đây, Khanh mở cái bản 1.6 turbo cho các bạn xem. Đây, bánh xe dự phòng. Đối với xe đã qua sử dụng chiếc này thì cái phần bánh xe dự phòng các bạn thấy cái phần gai nữa không ạ? Còn y nguyên luôn. Rồi bây giờ Khanh sẽ chia sẻ cho các bạn thêm một cái về trang bị về an toàn mà cả hai xe nó đều có. Xin mời các bạn. Giới thiệu với các bạn trang bị về an toàn đó là hệ thống cảnh báo điểm mù trên gương mà cả hai xe đều có. Đây là hệ thống cảnh báo điểm mù trên gương. Đây, Khanh bấm cho các bạn xem nha.
Cảnh báo điểm mù trên gương nè. Khi có một cái vật khi có một chiếc xe chạy song song thì nó sẽ báo điểm mù lên cho các bạn, nếu mà cái phần gương mà các bạn không thấy. Bên đây cũng vậy, cả hai xe nó đều có cảnh báo điểm mù trên gương. Ngoài ra nó còn có chức năng là cảnh báo cắt ngang, có nghĩa là khi cái chiếc xe này các bạn ve từ trong nhà ve ra mà hai bức tường của các bạn đã che mất cái phần tầm nhìn rồi, thì cảnh báo cắt ngang sẽ hỗ trợ cho các bạn. Khi có một chiếc xe tới, một người đi bộ tới thì nó sẽ báo lên đồng hồ táp lô, giúp cho các bạn dừng lại và đợi cho người chạy xe đi qua hoặc là người đi bộ đi qua, các bạn mới ve tiếp. Rất là hay và rất là an toàn luôn các bạn nha. Rồi còn về màu nội thất thì Khanh muốn chia sẻ luôn, cả hai xe màu nội thất nó giống nhau hoàn toàn. Cái phần thiết kế phía trong giống nhau hoàn toàn. Thì bây giờ Khanh mời các bạn vào phía trong chiếc xe Kona 1.6, xin lỗi các bạn, 2.0 đặc biệt. Và chúng ta sẽ xem coi cái phần nội thất nó như thế nào nha. Đây là cái phần nội thất của chiếc xe 2.0. Thì 1.6 turbo nó cũng y như vậy luôn các bạn. Nội thất là ghế da màu đen. Ghế da màu đen nha. Rồi còn hàng ghế trước. Hàng ghế trước thì đều là ghế chỉnh điện cho ghế tài xế và có chức năng là phòng lưng ghế. Đây là ghế chỉnh điện 10 hướng. Ghế chỉnh điện 10 hướng. Đây là phần da, ghế da màu đen. Trên vô lăng thì sẽ có cho các bạn là chiếc ga tự động cruise control. Ga tự động cruise control có sẵn nè. Rồi, cái phần đàm thoại rảnh tay, nút mode chuyển nhiều chế độ. Ngoài ra thì phần đèn thì sẽ có cho các bạn là đèn auto tự động, cho cả hai phiên bản đều giống nhau. Một chiếc cảm biến một cái gạt mưa tự động luôn. Đây, gạt mưa tự động nha. Về các phần cần số thì sẽ có cho các bạn là nút Drive Mode nè. Đây, nút Drive Mode để các bạn đi nhiều cái chế độ khác nhau, Eco, Sport, Normal vân vân. Rất là nhiều chế độ. Ngoài ra nó còn có chế độ là hỗ trợ cho các bạn xuống đèo. Đây là hỗ trợ các bạn xuống đèo nè. Rồi một chiếc điều hòa tự động. Đây, máy lạnh điều hòa tự động. Về phần màn hình thì sẽ trang bị cho các bạn là cái màn hình có Android Auto, Apple CarPlay và cái bản đồ dẫn đường. Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn một điểm khác nhau rất là nhỏ thôi trong cụm tay lái. Đây, xin mời các bạn qua chiếc Kona phiên bản turbo. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần cần số của chiếc turbo. Thì các bạn thấy một điểm duy nhất chỗ này, đó là cái chiếc sạc không dây. Đây là chiếc sạc không dây. Xe 1.6 turbo có sẵn, nhưng cái xe 2.0 phiên bản đặc biệt nó lại không có. Đây, màn hình điều hòa tự động, gạt mưa tự động, đèn tự động, ga tự động cruise control có đầy đủ cho các bạn. Rồi, sau khi Khanh đã giới thiệu xong về sự khác biệt giữa hai phiên bản, còn sự lựa chọn của các bạn là gì? Hãy cho Khanh biết qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Đây là số hotline mới của bên Khanh. Số cũ 0996 773366 thì nó đang bị lỗi, thành ra xin lỗi các bạn là các bạn gọi điện vào thì nó sẽ báo là không liên lạc được. Mong các bạn thông cảm. Thì giá của xe turbo là 750 triệu và giá của xe phiên bản 2.0 là 699 triệu. Thì lệch nhau là 51 triệu. Chủ yếu Khanh xin phép góp lại đó là động cơ 1.6 turbo hộp số 7 cấp. Thì xe này động cơ 2.0 hộp số 6 cấp. Cảm biến góc phía trước, một số viền chrome nhẹ và sạc không dây, cửa sổ trời. Đó là những điểm khác nhau, còn toàn bộ mọi thứ đều giống nhau hết các bạn nha. Các bạn cũng đừng có lo lắng về chất lượng hai chiếc xe hoặc là độ an toàn. Hai chiếc xe về độ an toàn, khung gầm, cách âm giống nhau hoàn toàn. Về độ dày, độ mỏng thì Khanh cũng gõ luôn cho các bạn xem. Đây, hai chiếc xe có độ dày ton rất là dày các bạn nha. Còn các bạn lo sợ là cái ton của mình là bị mỏng giống như là lon bia thì chắc chắn là Hyundai sẽ không bao giờ có chuyện đó. Ton rất là dày và khi các bạn nhấn vào sẽ không có cái chuyện mà nó thụng vào đâu. Rồi, để lăn bánh được cái thời kỳ mà giảm thuế trước bạ 50% thì cái xe turbo 750 triệu thì các bạn chỉ cần giúp dùm Khanh là 40 triệu là các bạn đã lăn bánh được cho biển số ở tỉnh. Rồi, còn để mua trả góp
vay qua ngân hàng thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh là 205 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được vay vốn và trả theo dư nợ giảm dần còn lại, với số tiền hàng tháng là 11 triệu, giảm dần theo dư nợ còn lại. Còn thời gian của các bạn được vay thì nó sẽ dao động từ 3 năm đến 10 năm. Còn số tiền hồi nãy Khanh đọc theo dư nợ giảm dần còn lại là các bạn trả trong 8 năm. Thì những cái chi tiết, những cái yêu cầu trả nhiều hơn, vay dài hơn, vay ít lại thì nhờ các bạn chia sẻ với Khanh qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4, bên Khanh sẽ giải đáp và chia sẻ. Và đừng quên yêu cầu của chương trình khuyến mãi giúp dùm Khanh. Chương trình khuyến mãi một cái không ai cũng quan tâm, gọi là ai cũng quan tâm. Rồi đối với phiên bản 2.0 đặc biệt, giá xe nó là 699 triệu. Để lăn bánh cho biển số ở tỉnh thì các bạn chỉ cần 38 triệu là các bạn lăn bánh được rồi. Coi như hai chiếc xe lăn bánh chỉ lệch nhau 2 triệu, một cái là 40, một cái là 38. Thì cái chiếc xe này các bạn là lăn bánh luôn là 737 triệu cho biển số ở tỉnh. Còn để các bạn mua qua ngân hàng, các bạn chuẩn bị trước giúp dùm Khanh là 192 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được vay vốn và trả theo dư nợ giảm dần. Thời gian 8 năm là con số 10 triệu 400 ngàn. Còn nếu mà những anh chị mà muốn vay 3 năm đến 10 năm thì bên Khanh sẽ làm lại một bản chiếc tính khác. Nhờ anh chị chia sẻ với Khanh lăn bánh ở đâu và vay mấy năm qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4 hoặc là Zalo 0996 773366 thì bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp theo từng trường hợp. Nhớ yêu cầu chương trình khuyến mãi nha các bạn, đừng bao giờ quên nha. Về thủ tục ngân hàng thì các bạn chuẩn bị trước dùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là 3 giấy tờ bắt buộc phải có nếu các bạn trên 18 tuổi đủ điều kiện mua xe. Không cần bằng lái các bạn cũng có thể mua xe nha, chứ không nhất thiết là các bạn mua xe là phải có bằng lái mới mua xe được. Những câu hỏi đó là của những khách hàng rất là, không phải là chỉ một mà rất là nhiều khách hàng thắc mắc. Tại vì cũng lo lắng về cái việc mà sở hữu ô tô mà không có bằng lái thì không biết là như thế nào. Một cái vấn đề nữa là các bạn có một nguồn thu tốt nhưng mà các bạn không có khả năng chứng minh thu nhập thì bên Khanh sẽ hỗ trợ cho các bạn việc chứng minh thu nhập để các bạn mua đem xe về. Những anh chị muốn mua chiếc xe này nhưng mà đã vay rồi thì muốn vay nữa để mua, bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ luôn. Lưu ý giúp dùm Khanh vấn đề nợ nhóm thì tất cả các ngân hàng hiện tại là đang từ chối vấn đề nợ nhóm. Thì tùy theo mức độ bên Khanh có thể hỗ trợ được hay không thì nhờ các bạn chia sẻ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4, bên Khanh sẽ giải đáp từng trường hợp cụ thể, cũng giống như khuyến mãi theo từng thời điểm. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Mong rằng video này sẽ hữu ích và giúp cho các bạn chọn được cái phiên bản mình mong muốn. Nếu mà bạn là một người mạnh mẽ, thích tốc độ và thích cửa sổ trời, hãy chọn cái phiên bản turbo bên phải của Khanh. Nếu bạn là một người điềm tĩnh và mọi thứ ở mức độ vừa phải, tăng tốc cũng vừa phải thì chúng ta hãy chọn cái phiên bản 2.0 để giúp tối ưu cái số tiền bỏ ra và giúp chọn cái chiếc xe đầy đủ nhất theo nhu cầu của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký và nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin cảm ơn và xin chào.